Chào các bạn, kỳ nghỉ đông đã đến và đến lúc về Việt Nam thôi. Bây giờ là 7 giờ sáng, trời đã hửng nắng và mình đang ra sân bay Tullamarine để đáp chuyến bay mới khai trương của Bamboo Airways bay thẳng về Hà Nội. Ở thời điểm edit video này thì mình không tìm được video trải nghiệm chặng bay này nên đây sẽ là video đầu tiên trên YouTube review chuyến bay mới. Quá trình thủ tục và nhập cảnh diễn ra cực nhanh. Lúc qua khu hải quan mình áp trang thông tin cá nhân trên hộ chiếu vào máy scan rồi đứng trước camera để nhận diện là xong, rất là tiện lợi. Tất cả chuyến bay quốc tế đều khởi hành từ nhà ga T2, một nơi rất hiện đại và sạch sẽ. Khác với sự tấp nập của sân bay Sydney, sân bay Melbourne lúc này vắng vẻ và phần lớn máy bay đậu bên ngoài đường lăn là thuộc các hãng không của Úc. Mình đi dạo một vòng rồi mua bánh mì kẹp để ăn sáng, chờ lên máy bay. Máy bay được sử dụng là Boeing 7879 với số rang mạ VNA829, biệt danh là thành phố Quy Nhơn. Đây cũng là lần đầu tiên mình được bay Boeing 787 của Bamboo Airways và hãng cũng mới hoàn thiện hệ thống giải trí cá nhân. Khoảng cách ghế khá ổn và mỗi hành khách có thể cắm sạc thiết bị điện tử của mình vào ổ cắm nằm phía dưới. Một túi chăn được để sẵn ở mỗi ghế, tuy nhiên thì không có gối như các hãng khác. Đây cũng là lần đầu tiên sau 5 chuyến bay với Bamboo mà mình được xem video hướng dẫn an toàn bay. Khoảng vài năm gần đây, nhiều hãng đã có những bước đột phá khi thực hiện video này ở bên ngoài phạm vi của một tàu bay, như Singapore Airlines sử dụng những danh lam thắng cảnh tại quốc đảo Sư Tử, hay Air New Zealand với những cảnh quay thiên nhiên hùng vĩ. Máy bay đã bay bằng và giờ là lúc khám phá hệ thống giải trí cá nhân. Có một số lựa chọn về phim và nhạc nhưng chúng không hợp gu mình lắm. Bamboo Airways có thể cải thiện bằng cách thêm mục trò chơi, thông tin về hãng không và tải thêm nhiều phim nữa. Sau một tiếng bay, hành khách được phục vụ một gói snack và nước uống. Mình đã chọn nước táo. Sau đó không lâu, suất ăn trưa được phục vụ. Suất ăn bao gồm món chính là khoai tây nghiền với thịt bò, cà rốt, súp lơ xanh, salad với ức gà, bánh mì bơ, tráng miệng gồm một phần thạch vị cam. Phần món chính mình thấy khoai tây nghiền và thịt bò ăn đậm đà nóng hổi. Còn việc chỉ có một miếng súp lơ xanh thì mình có thể hiểu được vào thời gian này ở Melbourne. Salad gà thì cũng tạm ổn thôi. Sau bữa ăn thì tiếp viên phát chai nước và giảm ánh sáng trong cabin. Mình tranh thủ ngồi xem nốt phim Argo, đầy kịch tính nên rất tỉnh táo. Xem nốt phim thì mình đi dạo một vòng quanh máy bay, tập thể dục và ngó khoang vệ sinh. Phòng vệ sinh trông khá là sạch sẽ. Khoảng thời gian còn lại mình ngồi đọc một cuốn sách nói về top 500 trải nghiệm du khách nên làm khi ghé thăm Australia. Mình đã đi một số nơi ở Melbourne, Sydney và đi Great Ocean Road nữa, nhưng có lẽ sẽ dành cho video khác nha.
Trước khi hạ cánh khoảng 2 tiếng rưỡi thì suất ăn thứ hai được phục vụ. Suất ăn gồm có món chính là mì xào với thịt lợn và rau, nui, bánh mì bơ và bánh muffin. Mình rất thích món mì xào vì có mức độ cay vừa phải, trong khi phần nui không hợp khẩu vị cho lắm. Khi máy bay dần hạ độ cao để hạ cánh, hiệu ứng đèn đổi màu được bật lên và cũng là lúc tóm tắt lại về hành trình này. Chuyến bay khởi hành muộn khoảng 30 phút nhưng đã hạ cánh đúng giờ hơn. Suất ăn trên chuyến bay này rất đầy đủ và bên cạnh 2 bữa ăn nóng và một gói snack thì các bạn có thể gọi mì ăn liền theo nhu cầu. Tiếp viên trên chuyến bay này khá thân thiện và phần nào thể hiện sự hiếu khách được truyền tải trong thông điệp của Tre Việt. Giá vé mình bỏ ra cũng cực rẻ khi chỉ bằng một nửa so với bình thường. Một số điểm trừ của chuyến bay này đó là ghế ngồi không có chỗ treo áo khoác, màn hình giải trí không thể bẻ xuống. Điều này sẽ khiến người ngồi sau có một góc nhìn chéo khi ghế phía trước được ngả ra sau. Mình đã có một trải nghiệm có thể nói là tốt khi lần đầu bay Boeing 787 của Bamboo Airways trên một chuyến bay đường dài của hãng này. Mình đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài sau khoảng hơn 9 tiếng bay. Mức chênh lệch nhiệt độ hơn 20 độ C giữa Hà Nội và Melbourne cùng với thời gian đợi hành lý khoảng 40 phút sau đó khiến mình hơi mệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên like, subscribe để đón xem những trải nghiệm sắp tới.